Dạ em này chưa có động đồi đội vào biết chuyện suốt ngày không im này. Bây giờ đôi này nuộn rùa và hơi khó các bạn ạ. Đi vào chưa? Giờ mình nuôi như kiểu nuôi gà các bạn nhé, nó đang ham chơi nó không chịu vào đâu. Đấy, đồng đội đang gọi rồi. Đấy nghe đi chưa? Vào. Vào chưa? Vào chưa? Xuống đây mà. Vào chưa? Đúng rồi, giỏi, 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 giỏi. Đấy em này vào đi. Giỏi, nuôi nuôi. Ôi thồ. Anh nên không nhìn thấy bạn gọi à. Mày không có tố chất đâu. Cô vào nghe không thì tao còn nuôi. Không nuôi tao cho mày. Rồi, giỏi. Huấn luyện như chó đấy, giỏi, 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 giỏi. Vào chuồng, xuống đây. Vào chuồng. Không có chúng mày ý. Vào chuồng, giỏi. Đây, hót cái gì. Đấy, nó gọi bạn nó đấy các bạn ạ. Đấy, mình để mình không cho bạn nó vào nè, nó hót suốt ngày các bạn ạ. Nó cứ hít chẹt vậy đây. Đấy, khi mà nó vào nó im ngay các bạn nhé, các bạn có tin không? Đấy, mình không cho vào là nó kêu. Đấy. Đấy, nó cứ kêu, nó gọi đôi này vào đấy các bạn ạ. Đấy. Mình cho nó kêu một lúc nữa rồi mình cho vào là nó im ngay các bạn đấy. Ấy kêu kinh lắm, kêu biết ta luôn các bạn. Ấy. Ấy đi tìm đấy nó sục sẹo nó đi tìm ấy. Nhưng bây giờ mình thì cho đôi này vào các bạn nhé. Là nó im ngay. Đấy. Nhìn nhé, các bạn nhìn thấy không? Đấy, bắt đầu im này. Đấy. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Im ngay đấy. Thế không nói năng gì nữa đấy. Đấy bây giờ mình ra ngoài không thấy nó kêu nữa các bạn đó, nó nhìn thấy bạn nó là nó không kêu nữa đấy, trong tí nữa mà nó hót chuyện các bạn ạ, nhưng nó hót bé quá mình không quay được đấy. Mùa chim như lùa gà đấy, chim chim cũng có tình bạn đấy các bạn ạ. Không thấy đồng đội nó về là nó kêu ầm lên, nó gào ầm lên đấy. Nó như kiểu bị bạn bạn nó bị làm sao ấy, nó kêu lên tìm về bằng được không không, nó là nó không chịu. Còn em khiêu má này thì mình để tách riêng ra đây, tại vì em ấy ăn em ấy ỉa nhiều quá thì mình tách riêng ra đây đấy. Em này thì đã thuần hóa được rồi các bạn nhé, và thì cần dùng thời gian để thuần nhiều hơn nữa thôi. Đó, nóng cho tắm không chịu tắm.